Hello, đoạn ghi âm võ sư Đường Nhuệ dọa giết giám đốc doanh nghiệp ở Thái Bình. Trong cuộc điện thoại dọa giết chủ doanh nghiệp gỗ để siết nợ, võ sư Đường Nhuệ tuyên bố: "Tao mà là số 2 thì không có thằng nào là số 1 cả." Tối ngày 10 tháng 4, thì Công an tỉnh Thái Bình đã bắt giữ Nguyễn Xuân Đường, sinh năm 1971, là chồng của nữ đại gia bất động sản Nguyễn Thị Dương ở Thái Bình, khi đang trốn lệnh truy nã, và hai vợ chồng Nguyễn Xuân Đường cùng bị bắt để điều tra về tội cố ý gây thương tích. Và được biết rằng Nguyễn Xuân Đường còn có biệt danh là võ sư Đường Nhuệ. Người này có mối quan hệ rất rộng với anh em từ xã hội cho đến giới giải trí showbiz Việt Nam. Ngoài lối sống hoang nháng, chịu chơi, chịu chi, thì võ sư Đường Nhuệ còn gây ra những vụ lùm xùm dư luận ở Thái Bình khi bị tố cáo đòi nợ thuê theo kiểu xã hội đen, dọa giết, phá hoại tài sản để siết nợ. Ngày 10 tháng 4, thì báo điện tử VTC News nhận được đơn tố cáo của anh Hát, sinh năm 1989, là con trai của ông Nguyễn Văn Lẫm và bà Phạm Thị Quyết, ngụ ở phường Trần Lãm, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình, về việc Nguyễn Xuân Đường và thủ hạ đã dùng vũ lực để đe dọa, khủng bố tinh thần, kéo đến đập phá và lấy đi tài sản của công ty trách nhiệm hữu hạn Lâm Quyết. Cụ thể thì vào năm 2017, thì công ty Lâm Quyết vay của vợ chồng Nguyễn Xuân Đường số tiền là 1,7 tỷ đồng và không xác định thời hạn để phục vụ việc làm ăn. Đến cuối năm 2017, thì vợ chồng Đường Nhuệ yêu cầu phải trả tiền. Và theo anh Hát, thì thời điểm đó thì việc làm ăn của công ty đang rất bế tắc. Doanh nghiệp cũng đã thu hồi công nợ nhưng không đủ để trả cho Nguyễn Xuân Đường, nên đã phải xin khất nợ. Nhưng Đường Nhuệ thì đã không đồng ý. Ngày 3 tháng 10 năm 2017, thì Đường cho đàn em xuống công ty trách nhiệm hữu hạn Lâm Quyết ăn ngủ luôn tại chỗ. Sáng hôm sau thì công nhân tới làm việc thì bị nhóm người xăm trổ cầm hung khí đuổi hết đi. Nguyễn Xuân Đường liên tục gọi điện thoại cho ông Lẫm, yêu cầu phải bán công ty và ủy quyền công ty này cho Đường để trả nợ. Và sau hơn nửa tháng gây sức ép, đến ngày 19 tháng 10 năm 2017, thì đàn em của Đường mới rút khỏi cơ sở sản xuất của công ty trách nhiệm hữu hạn Lâm Quyết. Và sau đó thì toàn bộ giấy tờ của công ty này cũng như là tài sản, đồ đạc, máy móc thì đã bị Đường cho người vận chuyển đi hết, và chỉ còn trơ lại đúng nhà xưởng không. Gia đình của ông Lẫm đã gửi đơn đến công an thành phố Thái Bình trình báo bị Nguyễn Xuân Đường dọa giết, cướp phá, tẩu tán, hủy hoại tài sản nhưng đã không được giải quyết. Ngày 29 tháng 3 năm 2018, thì gia đình anh Hát nhận được thông báo của công an tỉnh Thái Bình về việc không khởi tố vụ án hình sự. Và không những thế, tháng 2 năm 2018, thì ông Lẫm còn bị một chủ nợ khác làm đơn tố cáo liên quan đến hợp đồng vay tiền từ năm 2013 và 2016. Và theo anh Hát thì hai hợp đồng này đã được thanh toán, nhưng giấy tờ liên quan đã bị Nguyễn Xuân Đường lấy hết đi. Cơ quan cảnh sát điều tra công an Thái Bình đã khởi tố bị can và bắt tạm giam vợ chồng ông Lẫm để điều tra vì hành vi liên quan đến vụ việc này. Quá trình điều tra đến khi có kết luận tại bản án sơ thẩm, cáo trạng bản án phúc thẩm nêu rõ, căn cứ hợp đồng vay tiền và một số tin nhắn liên quan đến khất nợ, cũng như căn cứ vào việc vợ chồng ông Lẫm gian dối việc Nguyễn Xuân Đường xuống chiếm đoạt công ty, liên quan giấy tờ thanh toán của chủ nợ nói trên để làm căn cứ kết tội. Và tại phiên tòa sơ thẩm xét xử hồi tháng 6 năm 2019, thì ông Lẫm bị tuyên phạt 14 năm tù giam, bà Quyết bị phạt 13 năm tù cùng về tội lợi dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản. Sau đó thì gia đình anh Hát đã có đơn khiếu nại và hiện đang trong thời gian chờ phiên tòa phúc thẩm. Giấy tờ, sổ sách, hóa đơn chứng từ của công ty trách nhiệm hữu hạn Lâm Quyết bị lục lọi và vứt tung tóe ở hiện trường. "Tao là số 2 thì không có thằng nào là số 1 cả." Anh Hát còn gửi cho phóng viên một file ghi âm cuộc nói chuyện qua điện thoại giữa bố anh với Nguyễn Xuân Đường. Và đây cũng là file ghi âm anh Hát từng gửi cho cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình để điều tra. Và trong file ghi âm dài 12 phút 46 giây, võ sư Đường Nhuệ liên tục xưng mày tao và dùng từ ngữ dung tục đe dọa tính mạng của ông Lẫm. Còn ông Lẫm thì trước sau đều nói nhẹ nhàng và xưng anh em với Đường. Và trong cuộc điện thoại này thì ông Lẫm thông báo với Đường quyết định không bán nhà xưởng và không ủy quyền cho ai để lại sản xuất. "Khoản nợ của em thì anh chị nhận nợ và xin cất lại. Anh về anh làm lại các số hàng đang dang dở để anh thu xếp anh trả em luôn." Ông Lẫm nói và khẳng định bản thân không lừa cũng như là không trốn Đường. Tuy nhiên, thay vì nghe ông Lẫm trình bày, Nguyễn Xuân Đường liên tục chửi bới đe dọa ông Lẫm. Đường khẳng định rằng ở Thái Bình chưa ai dám lừa hắn, và hắn chơi lớn đến cỡ nào thì ai cũng biết, nên không chấp nhận việc ông Lẫm khất khi đây là tiền. Và trong suốt cuộc gọi điện thoại với ông Lẫm, Đường nhiều lần khẳng định việc sẽ hy sinh một thằng đàn em.
Mày báo luôn cho tất cả những mối quan hệ của mày. Tao sẽ hy sinh một thằng đàn em của tao. Tao sẽ nuôi nó cho ăn luôn trong tù. Tao với mày đứng giữa hai ranh giới, một thằng có tiền và một thằng trốn nợ. Mày hiểu một điều như thế, tao áp đặt cho mày chứ không phải có chuyện mày đang áp đặt cho tao. Mày sang công cho tao, mày nói bao nhiêu tiền tao trả mày. Còn mày không có chuyện ra giá với tao. Và không những thế, Đường còn thách thức ông Lẫm ghi âm cuộc gọi của mình và tuyên bố sẽ phang. Thậm chí chồng của nữ đại gia bất động sản ở Thái Bình còn hùng hổ tuyên bố để thị uy: tao mà là số 2 thì không có thằng nào là số 1 cả, kể cả các anh hùng ở Hà Nội, Hải Phòng, kể cả Sài Gòn. Và trong cuộc điện thoại thì Nguyễn Xuân Đường khẳng định bản thân thừa tiền để chơi. Y mất vài lô đất nhưng còn rất nhiều đất khác, lên thách ông Lẫm trốn. Hắn cho biết đã treo giải thưởng 1 tỷ đồng cho ai bắt được vợ chồng ông Lẫm. Ta đã treo thưởng, thằng nào bắt được vợ chồng Lâm Quyết trao cho tao, tao sẽ cho hẳn 1 tỷ. Đại gia Thái Bình còn tiếp tục đe dọa: 1 là mày trốn, 2 là mày chết, 3 là mày dám đối đầu với tao. Tao canh nhất là mày lừa tao. Đấy, mày tính đi, 5 giờ kém 20 phút, nếu mày không gọi điện cho tao thì mày khỏi điện luôn. Và trả lời phóng viên VTC News về vụ việc trên thì Trung tá Cao Giang Nam, Phó trưởng Công an thành phố Thái Bình cho biết, sau khi tiếp nhận đơn tố cáo và bằng chứng của nạn nhân, cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Thái Bình xác minh điều tra nhưng không đủ cơ sở nên đã không khởi tố vụ án và đã có văn bản trả lời cho gia đình người bị hại. VTC News sẽ tiếp tục thông tin về vụ việc này. Bức tâm thư của đại tá quân đội về hưu, sao để Đường Nhuệ công khai coi thường pháp luật. Một đại tá quân đội về hưu 73 tuổi ở Hà Nội đã viết một bức thư ngỏ gửi tới các cơ quan chức năng Thái Bình, đặt câu hỏi về sự lộng hành thời gian dài của băng nhóm Đường Nhuệ. Kính gửi các lãnh đạo các cơ quan chức năng tỉnh Thái Bình. Tôi là Trịnh Thanh Phi, đảng viên, hiện là Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy, chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy phường Cửa Đông, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội. Gửi thư ngỏ này tới các lãnh đạo Thái Bình, xin trao đổi về vấn đề mà dư luận cả nước đang rất quan tâm. Đó là việc Công an tỉnh Thái Bình khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 2 vợ chồng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Đường Dương, gồm có Nguyễn Thị Sương và Nguyễn Xuân Đường, tức Đường Nhuệ, ở 366 Lê Quý Đôn, phường Kỳ Bá, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình, và 4 đồng phạm về tội cố ý gây thương tích. Thưa các đồng chí, nếu chỉ dừng lại ở tội danh cố ý gây thương tích mà 2 vợ chồng doanh nhân này bị khởi tố và bị bắt như những vụ đánh nhau gây thương tích thông thường thì tôi đã không viết bức thư này. Vấn đề tôi muốn gửi tới các cơ quan chức năng của Thái Bình xoay quanh câu hỏi: tại sao 2 vợ chồng Đường Dương, Mark là doanh nhân nhưng từ lâu công khai hoạt động làm ăn như kiểu xã hội đen, hà hiếp người dân và coi thường pháp luật? Có hay không việc nhiều người bị hại gửi đơn thư tố cáo bị họ sai đàn em đánh đập, phá hoại, chiếm đoạt tài sản, nhờ cầu cứu cơ quan chức năng điều tra, bảo vệ lợi ích và sự an toàn của công dân mà chưa được xử lý hoặc chậm phản hồi, nếu có chỉ là không có căn cứ để xử lý. Vì thế vợ chồng doanh nhân này càng được thể lộng hành, và đến mức Đường Nhuệ tự đắc khoe khoang đẳng cấp côn đồ chịu chơi: nếu ta là số 2 thì không ai là số 1 cả. Tôi xin được đặt câu hỏi với các lãnh đạo Thái Bình các nhiệm kỳ vừa qua: các đồng chí có nghe chuyện Dương Đường hoạt động cho vay nặng lãi, xiết nợ, hoạt động xã hội đen, dùng những thủ đoạn đe dọa để mọi cuộc đấu thầu đất trong tỉnh cứ dự đấu là chắc thắng? Và nếu đúng như vậy thì đấu thầu đất đâu còn đảm bảo dân chủ, công khai, công bằng, minh bạch, vì đâu lại như thế? Và ngoài ra thì tôi cũng có câu hỏi gửi tới các đại biểu Quốc hội trong đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh. Các vị được cử tri bầu là đại diện cho họ, những năm qua đã thể hiện trách nhiệm giám sát việc thực thi hành pháp luật ở tỉnh như thế nào? Các vị có biết, có hiểu được nỗi oan ức của những nạn nhân do thói côn đồ của Đường Nhuệ gây ra với họ trong quan hệ làm ăn hay không? Khi người bị hại viết đơn thư gửi cơ quan chức năng các cấp phản ánh tố giác tội phạm nhưng chưa được quan tâm điều tra làm rõ, có dấu hiệu bao che bỏ lọt tội phạm, vậy đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh có biết, có đặt vấn đề giám sát đối với cơ quan chức năng về trách nhiệm trong việc tiếp nhận, xử lý, trả lời đơn thư của công dân hay không? Và nếu không giám sát để có người, thậm chí các thế lực ngầm chống lưng, bảo kê để ổ nhóm xã hội đen mác doanh nghiệp như Đường Dương vẫn lộng hành làm ăn phi pháp như báo chí đã nêu, thì trách nhiệm của các vị là như thế nào?
Nếu biết mà để mặc cơ quan nhận đơn thư của dân hở hững, không thật tâm điều tra giải quyết, không dùng thẩm quyền để kiểm tra giám sát, thì các vị sẽ trả lời với cử tri ra sao? Và thực hiện chỉ thị của Bộ Chính trị về Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13. Chắc là các tổ chức đảng ở Thái Bình cũng đang khẩn trương các bước đại hội. Tôi hy vọng rằng vụ án cố ý gây thương tích của hai bị can Nguyễn Thị Dương và Nguyễn Xuân Đường và các đồng phạm mà Công an Thái Bình đang điều tra sẽ được mở rộng để làm rõ tội trạng chủ mưu, các đồng phạm cũng như những vấn đề khác người dân tố giác liên quan đến bị can. Thời gian qua, dưới sự chỉ đạo quyết liệt của Đảng, Nhà nước, cuộc chiến chống tham nhũng của ta, nhiều cán bộ vi phạm đã bị vạch mặt, chỉ tên, đã nhận án tù, bị kỷ luật. Tuy đau xót, nhưng nhân dân rất phấn khởi, tin tưởng vào quyết tâm của Đảng, Nhà nước về việc làm trong sạch bộ máy chính quyền. Với vụ việc này thì Thái Bình cũng rất cần làm rõ tại sao trong một thời gian dài, công ty bất động sản Đường Dương có nhiều việc làm tai tiếng, có đại biểu Quốc hội ví như là năm can của Thái Bình nhưng vẫn thỏa sức lộng hành. Vì danh dự, trách nhiệm trước người dân, tôi nghĩ rằng lãnh đạo Đảng, chính quyền Thái Bình cần phải truy bằng được ai hay là quan chức nào đứng sau bảo kê cho công ty Đường Dương trong suốt thời gian qua và có hình thức xử lý thích đáng. Việc này là để tránh những con người đó chui vào đội ngũ cấp ủy, chính quyền trong nhiệm kỳ tới sẽ rất nguy hại cho sự trong sạch của đội ngũ Đảng, chính quyền và sự phát triển của tỉnh nhà. Người dân Thái Bình thì chưa giàu có lắm, cuộc sống mưu sinh có thể còn nhiều vất vả, nhưng khát vọng cao nhất là quyền được hưởng tự do, dân chủ, an sinh, an ninh con người luôn được đảm bảo. Chính quyền nhân dân luôn là chỗ dựa tin cậy cho họ. Nhưng những gì ổ nhóm hoạt động xã hội đen, bảo kê, siết nợ của vợ chồng đeo mác doanh nghiệp này sẽ làm họ thất vọng. Chân thành xin chúc tất cả các đồng chí nhiều sức khỏe, hoàn thành tốt nhiệm vụ mà tổ chức Đảng giao, cử tri Thái Bình gửi gắm và tin tưởng.